Xin mến chào tất cả các bác nhé. Rất vui lại được gặp các bác ở video mới của em. Hôm nay em lại tiếp tục quay trở lại với vườn chanh dây. Đây là vườn chanh dây của em mới trồng và hiện nay đang cho ra quả bói. Và ở video này thì em sẽ chia sẻ với các bác cái cách làm cái dàn chanh dây truyền thống ở trên cái nền đất yếu, đất sình như thế nào. Xin mời các bác cùng theo dõi nhé. Chào mừng các bạn đến với kênh của Đức Trọng Dây Tỷ Âu. Hãy bấm like và đăng ký để ủng hộ kênh của mình nhé. Và nhớ chia sẻ và công chuông để nhận nhiều nội dung từ kênh. Các bác thân mến, đây là toàn bộ cái dàn chanh dây của em. Hiện nay đang bắt đầu cho ra những trái đầu tiên và cho ra rất nhiều trái. Ở đây đối với loại chanh dây, các loại chanh dây là một cái loại cây trồng khá khó tính, đặc biệt là rất kén đất. Và đối với vườn chanh dây này thì em đã trồng trên một cái địa hình. Đây đặc cái điểm là cái đất nhà em nó bị trũng, ẩm thấp. Tuy nhiên là qua tìm hiểu và cái cách trồng và em áp dụng vào thì hiện nay cái chất lượng nó cũng khá đảm bảo. Vườn chanh phát triển khá tốt. Đây các bác, cái vườn chanh của em ở bên dưới là các cái rãnh hiện nay đang đọng rất nhiều nước. Đây là một khu vực đất sình lầy nhé các bác. Và quá trình cải tạo để trồng cây chanh. Đối với cây chanh dây thì nó ưa những cái loại đất có độ phì nhiêu, độ xốp cao và không ưa nước. Tuy nhiên để vận dụng trồng có hiệu quả vào cái địa hình như thế này thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu và có những cái áp dụng sao cho nó phù hợp nhất. Thì để trồng được cây chanh dây nó đạt hiệu quả trên cái địa thế đất trũng thì trước tiên chúng ta phải quan tâm đầu tiên là đến cái việc cải tạo đất. Đây các bác thấy đất, đối với đất của em sẽ tiến hành múc các cái rãnh thoát nước. Em chia ra với hai hàng chanh dây là em múc một cái rãnh thoát nước khá sâu các bạn. Đây, đối với rãnh nước em múc ở đây khá sâu và hiện nay cũng đã đọng rất nhiều nước ở bên dưới. Để đảm bảo trong quá trình cây chanh của chúng ta phát triển mà nó không bị ngập úng và không bị ảnh hưởng đến cái bộ rễ, thì khi chúng ta múc rãnh thì em sẽ đắp những cái luống để chúng ta trồng đây thành những cái mô cao. Đây các bác thấy là toàn bộ cái hệ thống đất của em hiện nay đã đắp thành những cái mô cao để đảm bảo cho cái vị trí trồng cái gốc cây chanh của chúng ta nó được khô thoáng, không bị đọng nước. Và một cái điều lưu ý đặc biệt cần quan tâm nữa là để đảm bảo thoát nước tốt thì chúng ta cũng lưu ý cái việc làm sạch cỏ trên vườn. Đây, vườn của em thời gian vừa rồi em bận quá chưa làm được, dẫn đến cỏ khá tốt các bác. Và hiện nay cũng đã phun thuốc diệt cỏ. Tại vì khi những cây cỏ này chúng ta mọc tốt sẽ cản trở rất nhiều cái việc thoát nước ở trên vườn. Đây, phía trên này em đang làm cỏ nhé các bác. Khi chúng ta làm cỏ được thông thoáng như thế này thì cái vườn của chúng ta sẽ tiêu nước khá tốt. Đối với những người nông dân trồng cây chanh dây chúng ta xưa đến nay thì các bác chưa thấy ai làm trên đất sình như em thế này bao giờ, đúng không các bác? Tuy nhiên để chúng ta phát triển được thì cũng cần phải nghiên cứu kỹ để khi chúng ta trồng cây chanh dây lên nó đạt cái chất lượng và nó phát triển tốt. Và khi trồng những gốc chanh thì chúng ta cũng không nên trồng vào giữa các cây luống này. Chúng ta sẽ trồng hai hàng lệch về hai bên luống. Thì chúng ta trồng ở bên rìa cái luống gần cái rãnh thì cái độ thoát nước nó sẽ đảm bảo tốt hơn. Còn đấy là đối với cái việc làm đất, chuẩn bị đất để chúng ta trồng chanh thì nó cũng đơn giản thôi phải không các bác?
Cái nội dung thứ hai chúng ta cần phải quan tâm đó là cái cách làm giàn. Tại vì đặc điểm trên địa thế đất trũng ẩm thấp thì cái giàn của chúng ta nó rất dễ nhanh bị hư. Thì làm giàn ở đây thì toàn bộ xung quanh vườn các bác. Xung quanh vườn là em chôn bằng các cái trụ cọc bê tông. Đây, những cái trụ bê tông này là những cái trụ trước kia bà con chúng ta trồng hồ tiêu nha các bác. Và hiện nay hồ tiêu ở địa bàn em thì cơ bản là cũng bị xóa sổ rồi do dịch bệnh chết, và cái tiêu rất khó làm. Em mua cái trụ bê tông này về để làm. Đối với cái giàn chanh dây truyền thống thì để giảm chi phí, thường là chúng ta ở các cái hàng biên chúng ta chôn bằng các cái cọc gỗ. Tuy nhiên nó chỉ phù hợp đối với các cái loại địa hình đất cao thôi các bác. Còn đất trũng ẩm thấp thì khi chúng ta chôn cây cọc gỗ, sang năm thứ hai thường nó sẽ bị mục ở cái gốc và rất dễ bị đổ. Nên ở đây em sử dụng toàn bộ xung quanh bằng cái cọc bê tông. Đối với cọc bê tông thì chúng ta chôn ở xung quanh biên, và để do cái đất nó mềm nên là cũng rất dễ bị cái giàn nó nặng, nó sẽ kéo đổ, nên em chống bằng những cái cọc tre. Các bác, toàn bộ những cọc bê tông em chống bằng những cái cọc tre để đảm bảo cho cái xung quanh nó được giằng, được chắc chắn. Và đối với ở các cái chân của trụ bê tông này, em sẽ dùng các cái loại dây, ở đây là dây kẽm 4, và để em căng lên để léo giữ cái giàn ở bên trên cho nó chắc. Thì các bác thấy là có một cây cọc này để em dùng tới 2 dây kẽm giữ được 2 đường dây. Làm như vậy sẽ đảm bảo cái giàn chanh của chúng ta rất chắc chắn các bác. Còn đối với những cái hàng cọc bên trong vườn thì em dùng toàn bộ bằng cây tre nhé các bác, và nó chỉ có tác dụng để chống giàn thôi. Xung quanh chúng ta đã líu chắc chắn rồi thì những cái cây tre ở bên trong này sẽ đảm bảo chỉ có cái tác dụng là chống giàn lên, thì đảm bảo cái độ bền. Khi chúng ta chống những cây tre này thì cũng lưu ý với các bác là chúng ta chống ở 2 đường giáp với lại các cái rãnh thoát nước, để tránh trường hợp là trời mưa chúng ta ở bên trong là rất dễ bị ngập nước. Đây, toàn bộ những gốc tre. Và khi để cho cái gốc tre này chúng ta chống ở dưới đất mà nó không bị mục, thường ở dưới đất cao thì chúng ta chống trực tiếp xuống đất, và có thể chúng ta rắc một số cái loại thuốc mối là được. Tuy nhiên thì đối với cái đất này nó ẩm thấp, rất dễ bị mục cái chân cây tre này, nên em kê toàn bộ các cái cọc ở bên trong, em đều kê những viên đá các bác nhé. Kê những viên đá như thế này để đảm bảo cho cái gốc này nó có được cái độ bền. Thì toàn bộ em chống lên bằng những viên đá hết. Và đối với những cái hàng cọc tre này thì các bác cũng lưu ý là chúng ta cũng lên chống ở rìa bên các cái rãnh thoát nước, chúng ta không lên chống trực tiếp xuống dưới rãnh. Đây, như cây này, chỗ này là cái giàn, chỗ này cái cây nó yếu, em chống thêm một số cây ở dưới rãnh. Những cây này sang năm thứ hai nó sẽ bị mục cái chân, sẽ không đảm bảo. Thường thì đối với dàn chanh dây truyền thống bình thường ấy, thì em sẽ dựng những cái cọc này khoảng cách khoảng từ 3,5 mét đến 4 mét một cọc. Tuy nhiên đối với cái địa hình đất ẩm thấp trũng thì chúng ta lên đưa các cái cọc nó dày hơn vào. Bây cụ thể ở cái vườn này là em dựng bình cứ 3 mét một cọc nha các bác. Chúng ta đưa cái lượng cọc nó dày hơn, mặc dù nó tốn kém hơn, tuy nhiên nó đảm bảo được khi sang cái năm thứ hai có một số cây có thể nó sẽ bị hư, thì cái giàn của chúng ta có nhiều cây trống thì nó sẽ đảm bảo chắc chắn hơn. Đối với các cái đầu cọc bên trên thì chúng ta cũng dùng các dây kẽm, chúng ta nối các cái cố định những cái đường dây kẽm đi qua. Ở đây vườn em dùng toàn bộ bằng kẽm 3 nha các bác. Em căng khoảng với khoảng cách là 1 mét một đường dây. Thì thường đối với cây tre ở bên trên này thì cái độ bền nó rất cao các bác ạ.
nên là chúng ta chủ yếu quan tâm đến cái ở bên dưới chân cọc, do cái địa thế đất trũng nó dễ ảnh hưởng hư cọc. Còn đối với bên trên thì nó cũng không có ảnh hưởng nhiều. Mặc dù thời tiết nắng mưa nhưng đối với cái cây tre của chúng ta cái độ bền nó rất cao. Mặc dù cái địa thế đất nó thấp, nó không phù hợp với cây chanh dây, tuy nhiên chúng ta áp dụng đúng kỹ thuật, đúng cách thì cái sản lượng vẫn đảm bảo cho khá tốt. Đây vườn chanh dây này của em hiện nay đang phát triển rất tốt các bác, và đang cho ra những cái trái đầu tiên. Hiện nay trái ra khá đẹp. Và đối với cái giàn chanh thì hiện nay chưa phát hiện ra một cái loại bệnh nào cả. Một cái điểm yếu nữa của cái đất nó không phù hợp, đất ẩm thấp, nó sẽ dễ dẫn đến một số cái loại nấm bệnh, đặc biệt là đối với rễ. Các cái loại virus nó xâm nhập rất mạnh vào các cái hệ thống rễ cây, nó sẽ làm cho cây chậm phát triển và có thể chết cây. Tuy nhiên là chúng ta áp dụng đúng kỹ thuật thì cái đảm bảo cái thoát nước tốt thì các bác cũng cứ yên tâm. Đây cụ thể em đã trực tiếp làm và cho thấy cái cây chanh hiện nay đang phát triển rất mạnh, khá đẹp các bác. Thì đối với cách làm giàn chanh dây này thì nó cũng cơ bản như cái làm cái giàn chanh dây truyền thống mà em đã làm ở video trước. Các bác muốn tìm hiểu thì chúng ta có thể xem lại cái video trước của em để hướng dẫn quy cách làm cái giàn chanh dây truyền thống đảm bảo chắc chắn và ít tốn kém nhất. Tuy nhiên tùy cái địa thế, địa hình, nên nếu như ở địa bàn cái địa hình dốc ấy, thì chúng ta cũng không nên làm cái loại giàn như thế này. Đối với địa bàn đồi núi dốc thì thường bà con sẽ làm cái giàn chữ P hoặc giàn chữ L hoặc chữ Y, nó sẽ đảm bảo được cái chất lượng tốt hơn. Đối với địa hình bằng phẳng thì thường thì bà con chúng ta sẽ làm cái giàn truyền thống, nó dễ làm và cái giá thành nó không cao. Một cái yếu điểm nữa ở cái đất có địa thế thấp là cái lượng cỏ nó lên rất nhanh các bác. Đối với các cái loại đất đồi, đất trên cao, khi chúng ta trồng thì thường thì em làm cỏ có một lần thôi. Tuy nhiên đối với đất này thì sau những trận mưa thì cỏ nó phát triển rất mạnh, nên là quá trình chăm sóc chúng ta cũng cần đặc biệt quan tâm đến cái việc làm sạch cỏ để cho đảm bảo cái vườn nó được thông thoáng, nó chống được một số cái loại nấm bệnh, và đặc biệt là nó thoát nước thì không bị ngập úng. Đối với cây chanh dây thì cái chất lượng và hiệu quả nó sẽ cao hơn rất nhiều. Như vậy là em cũng vừa giới thiệu với các bác về cái cách vận dụng để chúng ta làm cái giàn chanh dây ở trên cái địa hình đất trũng ẩm thấp mà vẫn mang lại được cái hiệu quả, cái năng suất cao và cây chanh phát triển rất tốt. Em chia sẻ để các bác có thể tham khảo vận dụng linh hoạt vào cái vườn cây của nhà mình, để quá trình chúng ta trồng áp dụng sao cho nó phù hợp nhất. Em xin dừng video ở đây nhé. Em xin chào tạm biệt tất cả các bác. Hẹn gặp lại các bác ở video sau nhé.